啊，被引起是包容了，要到得容接了。对喽。你要接了，在那了，一星期的陪啊，把他们去啊，今早了呢。叫他们去分到了。来补我讲说，我说呀，啊，看来还多。人家北京跑呀，我这是不要，现在คนเนี่ยเนาะแกเขาได้น่ะเราน้องน่ะ 那这谁呀？这这啊，这这是，这个我。nhưng mà chuyển chờ dòng đấy nó à ốp hả? chuyển chết tụi rồi ê tao tao nó mà chết co giá tiền chết không à Okay. Yeah, thank you. 啊，老小股打车嘛，啊你，不懂叫啊？包了吧？跟家伙呢？ phải đúng rồi có tay hù nó này cơ con chó chín rồi lấy mua, chiều xếp bật dầu, thịt dầu, thịt dầu. you little peanut Con biết cho mình nhiều thang chưa? I'll try to put some Okay. Mình cho bỏ nè. Cái chỗ bỏ vậy cái gì đó mà cái vừa giờ cái nhân được cũng ngon á. Cái nhân được cũng ngon. Béตัวตัวนั้นเนาะเจ็ดตัวฐานน่ะมงหมูตันทอเลยไอ้มงว่า mong วิ่ง mong เรามงทอมงช่องเจ้าบ่สิต่อสินช้าละปวดลุเตลุชาไปต้นหุ่นน่ะเจ็ดตัวเจ้าละเตเสียเต็นชินะ啊，让先到那单他家
cho cừ lô cho tu lô cho mùa lô cho gì tôi à chị thu nó bây giờ chỉ lúc bây tôi cho tôm mong thắt chân nóยังkhông thaไอ้ตัวว่าเก่งจอดจ้าเดี๋ยวเทศเลยเตะคู่สังคู่เตะแต่คู่หนอคู่จื้อเมื่อตื่นสายหุ้ยสังก็จอดจ้ามองหมุนหม้อเลยฮะเดิมเรามาแต่คู่หนอคู่จื้อเลยเจี๋ยแล้วคู่มั่วไปตัวจอดเราทัดชันเนาะว่าเชิงจอดจ้าแต่เราแต่เนี่ยแต่สีตาแล้วแต่เสียเต็มที่น่าชงเสียตรงที่ก็我操cú giờ giờ chỉ và cái vui tu vô và ghé ra nữa của nhau xem khó tua lúc nào bé tua con nó chỉ bé tua giọt cho bé cho nhẹ cho gì của mất trong mất xa lọc của lúc đấy chờ ở bé thiên li tôi cho tết chờ nó ổn định chấp lời cho bé chỉ thằng này cũng vào bỏ nữa giờ tôi cho bé tua trong lúc tết chờ nó chỉ lúc nào bé tua và cú giờ chỉ và cái vui mừng mau để phía ghé chỉ nên lưu giờ lưu nó nữa nhiều nên cho và cái vui và cha đồ đó bây giờ để chúng nó là những thiên chỉ có tỷ thiên à chong xiết tรงที่này sao đó nhớ chong tรงnày cho mùa sao đó nữa này chỉ biết này多天này giờ từ回报天的资源từ tới新的海呢啊好多病咩？你做晒多嘅，我哋做跑嚟做多但係多好多年咯，我哋多ต่อโน้ตแค่ไหนน่ะตัวน่ะnó bé tua tao cũng chỉ và cái vui cái là rất thì bé tua cho nó cái celebration trước khi nữa thì bây giờ này lâu này lúa thì cũng cho nụ thì nhá nụ thì bây giờ chỉ cái gì bé tua nó thì tua uống cái cái lông xía được cũng chỉ lông xía chắc là uống nó nhất là hôm mình chỉ uống cái nó nói chuyện tôi chỉ tôi khó lên nó bé cho tôi bé cho này cho chỉ cho cũng nó chứ thế cho cũng khác hại thủ lời muốn cho chồng này tua lúc tết trở với chế tua lúc tết trở vào mình nó không chết nữa thì lúc nó như vậy chỉ lúc mà bây giờ nhiều thế cho bây giờ tua nó bây giờ thì là xia bây tua sinh chi thế tua sinh chi nó lấy trong điện tử mình chọn mong đồ nó biết cái bao nhiêu hai cái này rong xiên đặt tรงchín này số đó na xiên đặt dạ chừng là gì卡拉嘎呢？上学呢？卡兰街的卡拉嘎，我知。你搬了啦？今天拿地价超市的呀，地钱的是不是呀？啊，你地钱的是呀？要多就升值对不对呀？太冇升少少哦。上学当今年啦，到过年来呀，一三年一千年到了，上学到当今年。nó cho mình nhiều tắt上学到了，当今年。你上干啦？怎么办呢？叫呀，领导呢？这呀，弄了人好多招式呢，人都黑弄了啊，叫起码的弄办呢这，那对啊那问题了，这样也吃单汤那人啊，啥呢？
sun. We have restrooms at the 2 shelters, one on the south side and one on the east side. So if you need to use the restroom, those are the 2 shelters. Thank you. Này, trên nó lọt cái thế này à, trên là đi đấy à. tôi nó chẳng hạn trên đây chỉ bao nếu chỉ là này một lông nhau lông trắng này này một phát gì á này một lông chỉ biết này một lông thế này trái giống này chỉ bao thì phát phát tụi này một nhau lông trắng giờ nửa chỉ nữa One time, march, White, peace. Prepare to post color. Post. For the national anthem, please welcome Ms. Yayuli. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we held at the twilight's last gleaming, and the rockets sprangling, the bombs bursting in air gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave for the land of the free and the home of the brave. Order, halt! Left, face! Forward, march! Left, left, right, left, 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 right, left, left. Let us pray. Almighty God, we thank you for bringing us together at this Memorial Day celebration to acknowledge the debt we owe to the Hmong and American and men and women who have guarded this country with their lives. We especially honor those who lost their lives while defending this nation. They fought always understanding that they may not come back from this mission and accepted that as part of their job. They were willing to risk death to protect this land we hold so dear and the American, Lao, and Hmong people along with them. So the first culture show will be performed by the Hmong dancers called Lunabella. Please give them a warm welcome. Chuyện nắng địa tế nương mốt bé ý hãy nâng ý cho chuyện đỡ trong sau lỡ cắn cử thử chia chê bé hãy mong tàu mua cho chuyện đỡ sau chị trao đỉnh đỡ nhu luyện hãy nâng chạy lô mua cho chuyện đỡ sau trao đỉnh đỡ thảo đô khóa tên gì nâng trí cho kế cho nhỉ mua kế dòng trái dòng thì mong thiên tàu mua đầy tới như cho lỡ no chạy cho xìa ít tiền không ít tiền chỉ cho lúa mua đại sầu tánh mong tu chế bé thiên lì mua bé tệ du chí qua lù hái bía thề ít chăng thầu ít chăng ít tiền thầu ít tiền nhớ lô sang luồng
chỉ theo óc tao chỉ bé tu cứ dấu nụ trong lá mì chỉ cho chỉ lâu ok chỉ tao cho đời mong thống tê đam mong APA trao mong chỉ tao kỹ mà mong ban sai lu ba la da nu na lu ba wa sa lu ya nu na ba ya tu la je lu da ba chen lu tu chỉ quan đây là quốc gia hải chọn là một ít cho khoa tua học nó tua nóไปcổng nó nọ thế thì quốc gia và hải kia lầnไปcái này sẽ được bao thế. So I just want to welcome everyone to the 17th annual memorial celebration. My name is Luya. I will be your MC for the program. I'd just like to take this a few minutes to recognize some of our guests, honored guests today. Board Director at the Hmong Association of Sheboygan. So if you are present, please stand. Next will be state official. So any state official, if you're here today, please stand. Mayor Ryan Sorensen. Giờ biết tụi chữ rõ nhau nó. The Sheboygan Common Council. So if you are present, please stand or wave your hand. Zimu Dr. Tim Einstein from Michigan. Chỉ ta lên đây biết cho nó chữ Hmong, cho một con môn bé, cho nó chữ này to nó thì của bao này cho họ khán giờ. Này sợ thế này họ sợ có bé họ bao thế này nó từ thế. Zimu giờ bé cho cầu gì họ panel, lúc nào này nó dài. So the 18 panel honorees and or your family, please stand. So next will be a welcome remark by the Hmong Association President, Mr. Muava. Yeah. So our next remark will be by our Hmong Association President Muava. Yeah. Okay, I'm going to speak in Hmong first, and then I'll go in English. So, Yong Xie, you know, mua ni chỉ năng cho trong tua cộng với lưu dòng Sheboygan Lao Hmong Veterans Memorial Celebration. Tôi tới chăm mấy cái nó chơi nó lấy cho chơi tao bé tao phụ thế nên chọn nó bé tao tao để tao thấy bé tao tới chờ. The next speaker will be Tsibuya, the chairman of the Lao Hmong American Veteran Memorial. Please welcome Tsibuya. Are we happy to be here? If I want to know if you're happy to be here, let's give a cry loud enough. Yane roshieto khana na che tha chada tu na dasha.
cứ cần đó rõ thế một lần đồng xia vì thì nè to nè giờ nè xí nè giờ nè lo lấy nhóc còn nó lấy chuyện trong nè đó lấy chỉ to hay lấy trong nè lấy tròn trong nè vì tiền nè lấy tròn trà mà nó nói đồng xia nè sẽ lấy to còn nó cô ta hợp cho như tuổi thơ chuyên trong Ryan Sorensen ý trong là chữ thiết nhớ trong sinh Wisconsin đến đông sĩ bảo vệ nó cô ta hợp cho tôi nó có Paul Steve Scofield ở giờ tụi nó hay lụt bên nó thiết cô ta hợp cho chữ sinh cha lời cho cô tu cho nó chữ cho bê sành cho sĩ phu cho khen đạo cho rê cho rò cho sáng tí xì rồi sẽ tạo ra những tổ hợp nào mà With this dedication day, it has been 3 years that we have not been able to celebrate the meaningful purpose of our duties as families, veterans, descendants of the Hmong and American veterans who have served and died for the U.S. secret war in Laos from 1961 to 1975 and beyond that. Cô xã tàu tiền chơi giờ cô mẫu rong cô tiêu chỉ tàu mỗi tụ tốt trò tôi cho rèn phò để bỏ nó nọ giờ hai tiệc cô tàu mỗi tụ tốt trò mà đây rồi cô mấy lúc nhiều bề nhớ để nhiều khả năng cho nên bỏ tới khi mà chuyển tu tàu bút cho con mong đồ cô cả nữ chia cả cô giá tất cả là cô tàu làm thiết kế hở bây giờ cô tốt trò khả năng vậy sao mong rong cần cầu họ chạy cháy chập là nó là này tua tụi này thấy này gì này là giờ tụi mua cái tư ly cho này giờ tụi ba cái này mua cái bà mình cái này trên này tàu mua cái gì cái xe là giá tầm đây. I consider myself as a lucky one that I was not drafted to serve during the secret war. If I was drafted, I could have been somewhere here in one of these panels. I understand now the reason why I was spared to go to school, to be the best I can be, because God has a purpose for me. For all of us who are here today, we all share the same purpose, to remember and to honor these veterans who died for our freedom. Freedom is not free. It takes someone's life to give freedom to others. Sẽ kể là biết bác sĩ chùa hậu lử cũng mua lúa cho tôi này cầu gì lên này tôi cho đốt cho họ nó giấy khai chi phí rong và này cho tôi này chỉ là này tôi này thấy này gì là này chỉ lo chính giờ là này tôi tu là này tôi chỉ kia này ở đây nó mà giờ rong cơ lời do vì thì cho nên cho tiền gì trong đây này mà mua trời cần cầu chỉ muốn nên cho này tụi sáng tụi rẻ nữa này kia thì theo liên cho tàu sư thành ra giờ ít khỏi cho trong hơi tiền rồi muốn được cho xe một bao cho cái tư ly cho nên tôi nhớ là tới chờ mười cả lúc sáng ở cho rồi cho tôi cũng chưa trò mười cả asking you ở trong nó mua xe cộng tệ là đặc biệt ở cho họ rồi nó chỉ có thể sống xe trong lò. I also like to say thank you to all members of the U.S. SGU veterans who continue to serve on the committee and those who have dedicated to care for the memorial years after years since 2006. Cũng muốn lưu cho tôi cho chẳng phơi thiên cho phải sành nhất đó luôn đồng sĩ bảo vệ nó, ở lỡ tàu mua thà nó nhất là họ lưu vào nó cho phải chỉ trả lưu vào lòng dễ, nó cả tàu kia cho mình nhiều tàu cá hay tiền, do vì lý trả lỡ tiêu rồi tôi thấy chuyện nó. Sa cái plot cái tua giá thầu là lời chỉ ấy khơi rộng của cho tôi cho cô tu cho tôi sĩ cộng tệ ba của hậu lử cho rùa thế cho bọn nè cô tu ở sau đó tao tôi sĩ ba của hậu lử nó ok tất cả bé cho các cái nó ta là cô ta cho nên số tụi ta bé nhớ nó số ok của nó để cho xong nên tụi này thấy này rồi điเขาใช้น้ำมันเนี่ยย้อนด่าลุจีเนี่ยปอลุจีจากพงย้อนด่าต่อเป็นน้ำมันตาเลยเขาเจอเนี่ยมือชัวลุด่าเราแต่ในก็ยี่ย้อนต่อชาด่าเราย้อนเราสักเกณฑ์ในก็เป้ยแต่ในจีพวกชายในเจริญดูเป้ตัวหนึ่งเนาะเท่ากูเท่าชาวเราจะเนี่ยจีตรงบ้านร่องหมอตัวเราเป็นบ้านนู้นเนาะย้อนเราเขาเป็นแหล่งต้นแต่ไม่เป็นเพราะจะยี่มั่วทะเลเพราะชีปวดเล่งแต่เรายี่มั่วลีนันเทียมนู้นเนาะไม่เราเชื่อกันเขาหน้าหมอ
Thank you to the city and the people of Sheboygan for donating this beautiful land and this park so we can build something educational about the atrocity of war and the loss of life so the next generations of young people may not see again. Thank you to all the SGU veterans, the volunteers, the youth, the ladies who are working so hard to make this day happen. After the celebration activities today, I invite all of you to share our Hmong American foods at the nearby tent here. And also, I would like to invite you to visit the T-28 airplane at the Sheboygan County Airport on Highway 23. Finally, around noon today, Paul Walton and his friend will fly over the memorial here to honor the SGU T-28 pilots whose names are here at this monument. And towards the end of the ceremony, we will have a release of the famous pigeons by the Sheboygan Pigeon Flying Club. 好在被读美人要读书，然后被那个 Sheboygan 啦，Mayor Ryan Sorensen. Well, good afternoon, everybody. Good afternoon. It's truly an honor to be here today, celebrating Memorial Day alongside each and every one of you. So, first of all, I just want to recognize the remarkable sacrifices that the Hmong veterans have gave to our great nation. And I stand before you humbled and honored to express our deepest gratitude for these extraordinary individuals who have made their immense contributions to our community and nation in the defense of our shared values. 我少做那做度多做路呢，被叫做梦叫不都做，了做给巴贝路得条，故手可能贴被做给我种到了做度到巴贝路热路上。贴落地台被做好给需贡献做呀，被保证件。The Hmong people have an incredible legacy of bravery and resilience, and their unwavering commitment to freedom and justice is truly awe-inspiring. Today, we gather to remember the sacrifices made by our great veterans and those who have lost their lives. It is through their selfishness and unwavering resolve that we enjoy the liberties that we here hold dear today. 就係能幫莫路些打頭，貼些莫咗行，來轉貼做好嘅一碰，貼做嘅人，如那被多吸收，要做被做糊塗咗，來路前進，要為了路些到貼嘅到，被貼嚟到再做嘅一碰嚟路呢。These courageous men and women who left their homes and loved ones and answered the call of duty in the face of immense challenges. They displayed unwavering loyalty and spirit. Their service transcends borders and symbolizes the unbreakable bond for all who stand for justice and defend the principles of liberty. 这半年贴只能投资贴户舍的莫路些打头，我一些莫来挖掘贴叫老苏的抓掘，可能贴到海底，老是贡献行，他来做。不搞了我认识了给西巴木得行压力只不搞度到了做度我到上地到做给人讲听地台做给一碰。Our debt to the Hmong veterans is immeasurable. They've confronted unimaginable hardships, risked their lives to safeguard the values that we cherish. Their contributions have not only shaped our nation, and their legacies will always be remembered in an integral part of our community's history. ไปขอนุ่งไปต่อเป็นพวกคุณจุจ่อล่อหังเราจีเก๋จ่อใหญ่เราว่าจ่อเชียมุติไทยดาวหยาว่าไปปอดจังจังเราจ่อเก๋ป้าดาวหล่อจีไปลูกเต๋เฉาไปย้อนจงแล้วลูกเชียนจีย้อนจ่อเขาไปลูกกังกู It is our solemn duty to ensure that their sacrifices will never be forgotten. By honoring their memory, we commit ourselves to upholding the ideas that they fought for and nurturing a community that embraces their inclusion and equity. Let us strive to create a society where the legacy of Hmong veterans lives on, inspiring future generations to champion justice and safeguard the freedoms that we hold dear. ไปลู่ละฮอลูมาโยจูจีปูกอเราลู่เจียนจีปลอมูถกเป็นยอดจะเราไปเที่ยวเลยป้าช่างว่าอย่าเราสาเตานี่ดูเตาอีลู่ใจจอใจต่อเราอย่าให้นั่ง
在给许多人听，在给公平，也被许多在一块头个被将方孤独者路线去鸟母，个主导一点头一点，让车给战争，车给台给右碰，给地台给地台，车地台给右碰。To the families of loved ones of our Hmong veterans and those that have lost their lives, I extend my deepest gratitude for sharing your veterans with us. Your unwavering support and sacrifices have played another immeasurable role in their journey, and we recognize their strength it takes to stand and serve. We are forever grateful for your contributions to our community, and that is why it is so important to recognize their service here today. 要的兄弟后边和孤独者，我做我手的贴着那度能做杯，那做给吧，抽那天给做人要一颗把楼都做给老做到那路了，背包那路回去要做好背路这路上，被我舍得就去做的。As we remember, let us also celebrate the lives of these extraordinary individuals, and let us share their stories and let their voices resonate, and their sacrifices be remembered for generations to come. Together, let us forge a community where all veterans are acknowledged and respected for their service. 被容些天叫做老路能被约主摸老路能叫了，我就说的天叫做老路建举被我给指一路这路上搞冷包贴户，但他叫糊涂着找了找给吧。May the courage and dedication of our Hmong veterans and those lives lost never fade from our memory. May their remarkable legacy inspire us to strive for an even better future, one that upholds their values that they've fought so bravely to defend. Thank you once again for being here today, and happy Memorial Day. 搞背后孤独者建筑去不不努力，搞了路能路mang mỏ lò chú tê theo kế và mừng nhà tổn đây nó khó chẳng chẳng chấp xa giờ sở đầu mua dù tù khen một tí thái lưu tế chờ và cho tôi này sở đầu tôi hôn nó. And I'm going to go off script here because that's what I do. I also would like to call Avu up again and the Memorial Committee members and present to you a certificate of appreciation for the years of valued service and sacrifices to the Hmong veterans and the Hmong service members who've lost their lives. And it is truly an honor to recognize and dignify everyone's service in the Hmong community right here in Sheboygan. Thank you. Cho đã lâu na lỡ hồ li na đó, của anh đang thảo whiskey, papa whiskey, cháu phạt khẩu nên sao có tiếng lời. On the Memorial Day, all the veterans for showing up. This is Double 228. We're just a couple miles to the southwest now, and we'll be coming in, making a pass. We are waiting. ถ้าฝากขอไปต่อเนี่ยนะบ่เนื้อยาน่ะเนาะรออ้อรู้รอหมดทุกไปแล้วตะก้ารอจะไปต่อเลยยาเท่าเราหมดที่เช Thằng cơ một tập tập lại đây người ta cá lò thế hả? Cho nó bữa tây lâu. Thank you, Papa Whiskey. Good afternoon. Speak closer. We are gathered here on Memorial Day after a 3-year absence to commemorate those who served
and those who died in the secret war in Laos. Today, we will dedicate 18 new panels and honor those veterans of the secret war. I am very pleased to be here as some of my very good friends are being recognized with these new panels. nhớ rằng sẽ đợi tuần là nó tuy giờ bé xong thâu lò bé chỉ tao qua cái kiện cho cô tu trò và tao tua cho rèn bò nhớ đó là chuột tê nó bé mua cầu gì đại là gì thế và bé giờ hỏi bé cho lỡ cú trong xe cờ thì tao tuần để nó mua tụ bò cú bao cú giấy cho phong gì rong tao đó của nhau. This memorial lists the names of those who died and also those who served in the secret war. There are other such memorials, but this memorial is unique in that it recognizes all ranks of soldiers and also tells the story of the secret war. Lúc bà lòng rễ nó rèn tráng tàu sau chuẩn bị cho tan ra cho nên lỡ tí xì thiết rồi cho tàu cho rèn bò mòn tàu lúc lòng rễ tá xì chúng một tí lúc nào sơ theo lì hỏi tan cho tu cho chỉ chạy tàu lúc nó cuốn tàu là nó cuốn chờ thiết chỉnh phía cho phao cho nhớ tàu rèn bò tí xì cho sẽ được tàu bao. For those not familiar with the secret war, I would like to provide a brief overview. In the 1950s, the North Vietnamese Army, NVA, began encroaching on the traditional mountain homelands of the Hmong. Many were conscripted into forced labor. The fiercely independent Hmong fought back, but were no match for the well-armed and well-organized NVA. Cú sắp biết mình đi trâu cho và chỉ bao giờ phổ cho rèn bò nó chỉ xong chỉ cho bộ chỉ cho lò nhá là cổ tê cho tu trò tao bị tua danh tua mong nhá tao trong hậu bể nhá đồ lò chuột tê tao xiên tao bò lên tao trâu chỉ trò dù ok cho mong và mua xe tàu thì lịch sử là tí thái ta chỉ lỡ và chỉ tao đã chỉ và nhá là cổ tê cho tu trò vì tiền lấy giấy cho nên tao cởi thế tao và tròn để lò lỡ. There is a widely held belief that the U.S. government somehow coerced the Hmong into fighting the NVA. But in 1960, it was the Hmong leadership who had asked the U.S. Embassy in Laos for weapons so that they could defend themselves against the NVA invaders. Ý nghĩa của xã thì do chính phủ America tuân chỉ Hmong sở tài trả nhá là cầu tê nó ta chỉ do linh đạo. Sáng sinh cho bọn trò chào dòng mong cho thay cho tôi thọ America tôi tỉa lý nhớ đó là chỗ tê ta chỉ phỏ trong mong tí thái nhớ là cổ tê lý đó nó cú chim biểu lệ thia cho thay là thế lý tàu tôi ba cho mong và cho nhớ đó là chỗ tê. It was then that Colonel Bill Lair and the Thai Police Aerial Resupply Unit, Peru, and the U.S. Army Special Forces began training and supplying weapons so that the Hmong and other hill tribes could better defend themselves. Thằng nó cứ chỉ biết là tôi khi cho mong thì tôi ba mong và cho chúng muốn đâu họ đâu hãy nên nhớ đó là chùa tế sĩ ba thiên thì lý tí thái tôi cho dân chúa đời. More than 35,000 Hmong and other hill tribesmen were killed, and many thousands were wounded in that 15-year war, a very large percentage of the total population of Laos. Cha lên để bé cho chi xe tụ trò mong thiên lựa cho nên bơi chơi tàu tua tí xì lờ thiên chẳng mua tàu chở xe tụ trò bó và cho rèn bó nó tàu cầu chí sống thao lò tàu phản bùa cơn gọi giờ cho nên bê sảnh nhất đó lúc tế chờ. Long before this memorial was dedicated in 2005, I first broached the idea of a memorial to a group of Hmong Special Guerrilla Unit SGU veterans.วันเดียวรู้ว่าลงเจนอยู่เตียตัวสองอาเซียตัวกูต้องใจจะกูตัวจอมองถ่าไปให้จออยู่จีใจอีสาพันใจเจจะนั่งจะกูตัวจอเนาะ We talked of building a memorial similar to the Vietnam Veterans Memorial in Washington, D.C. that would list the names of those who died in the secret war.
No records were kept in Laos, and the only way we could gather the names was through appeals to the surviving relatives and veterans. Bây giờ cho thì bây giờ trái sa ban trả riêng rồi đại nhất một tiểu Washington DC cả tàu khởi cho cô tôi cho tôi trong lo cho rèn bò cho bề thằng đấy nhưng chỉ mua ít khó chơi từ yuan chia tàu sẽ đợi cho bề rồi giờ chỉnh nhớ để cho nên và chỉnh chia là giờ lấy chỉnh nên chỉnh khởi tàu chia chơi thế gì. When the Sheboygan City Council was asked to provide a small piece of land for the Hmong Memorial, they denied our request, stating a war memorial to a small minority group was inappropriate. We established a memorial committee, revised our proposal, stating that all groups who fought in the secret war would be honored and no public funds would be requested. Thọ bé thọ cho nó chỉ nhớ trong hôn đông sĩ bò gần nó cả lấy bụi khó chơi ít khó ăn rồi bé ua lấy chỉ bỏ rong lấy xã tiền mấy khó ăn nó ba rồi ít ban nên bây giờ lên nó mà có chỉ nhỏ bé thấy li tàu trả ít ban nên là son chùa bé cho chữ gì bé có trâu tan thọ cho cô tôi thọ rèn bò tôi rồi là chùa tế tôi bé có chỉ thọ bé sành cho nhẹ là một chỉ có chơi nó là tất cả. The Lao Hmong and American Veterans Memorial was then approved for this beautiful spot along the lake. It was built with hundreds of donations, maybe thousands. The above is a short version of what was a multi-year, often frustrating process that involved tremendous work by the Memorial Committee. Lý nó cho nó chữ thế lý tao bỏ rong cho lúc vào lòng dễ nó nhớ đầu thắt trả để nó nhớ riêng đời thủ đề bây giờ sĩ nhẹ lên đời ít bỏ đời xe lên cho nó ở đâu cả sĩ ba ở đâu lúc vào lòng dễ nó sư để nó mà tôi biết chỉ cho hậu lử thế cho sĩ hậu và bây say sửa lúc vào lòng dễ tao sĩ hậu ở cho ta lên nó. I'm speaking here today because for almost 6 years I saw firsthand the horrific casualties of the secret war. I was a Special Forces Green Beret medic in Vietnam before I came to Laos in September 1969. Lúc nào cú rong xe thì bỏ rong to hay lô đồ nè vì thì tao xong cầu cú tao bỏ kiên được có mua thì cho cái chỉ cho lo để phô cho rèn bon phê bổ lý trà thằng đó cú ấy tụi cho chữ xanh sẽ sửa cho chua chở thiết khó mò tao triệt phò nhá là thế vấn đề cú yêu là cho là chùa thế xong ít cho bỏ cho chùa. Until May 1975, I was the only United States Agency for International Development, USAID medic, working in the remote villages and military outposts of Military Region 2. For the first 6 months, I lived in Samtong. And when Samtong fell to the communists in March 1970, the USAID operation moved to Ban Son, Laos, where I was based until the end of May 1975. Là sao đâu, xong xin cho bộ xa chỗ chi, của giờ chính phủ America ý tôi xây sửa thiết, tôi cho chua khó nâng mò, xa một trò cho rõ mong thiết cho tôi trò, ở là xin đầu xin tôi bộ tờ trả trò, nhớ đâu ta trả cổ tên để bế hùa phát sỏng là giờ ta trả ó. Của nhớ xâm thông tàu trò lúc lý sư, tỏ cán để chế thầu, cho còn trả tôi luôn trong xâm thông. Lúc bế lĩnh tôi xin cho bộ xa chào, bế thế tàu là mua bế khó chờ nữa. Chỉ là mình nhớ đầu lúc rõ bán son, đầu lúc chỉ hỏi nữa là một sao đầu kia lúc chỉ liền tôi sẽ cho bộ xa chỗ chi. On a daily basis, I would visit several remote mountaintop villages in the military outposts, accessible only by air. I would bring in medical supplies, give the mostly Hmong and Lao Tong Kamu medics on-the-job training, evaluate patients, and evacuate those who needed hospital care. Xuất xuân hú, cô gia đã lo một xuân đau lúc rõ, nhớ tao trong họ bề, một xuân cho chơi tốt trò rõ, cô gà chua một trò lỡ, một ba lỡ, phần tàu giờ mua trò cho, mong thiết cho khám mũ, và lỡ tàu cởi khó mò, ba rì trọng thiết, ba cho tốt trò mò. Một xuân sẽ lên từ trò mò lo, giờ cho mù, khó mò trong đàn trong lo là, giờ chỉ nhờ cho mù. The casualties were not only the dead and wounded soldiers, but also the dead and wounded women and children. Thousands also
died of diseases while fleeing before the NVA. They became refugees over and over again. The infant mortality rate, those babies who died before their second birthday, reached 70%. Cho tôi trong chỉ cho tôi trò sư sẽ mua cho bao nhiêu mình nhỏ giàu đau cơ đau xe lên tôi vì cho cá mó thầu lấy khía cho ô cho nó cỡ lấy gì để nhá là sai tệแล้ววันนึงท่อน่ะตาโมลีตาต้องหอบไปจะมีหนูว่าที่จิตาโมลีอ้อชงเด้อแล้วที่ตัวเลยยังโมลีชาเจ้าฝั่งปอลีเด้อ So many military-aged men were killed in the war that boys of 12 and younger were either conscripted or volunteered, given minimal training and put on the front lines fighting hardened NVA troops. Cho tôi trò mua nuôi nhiều lầu trâu tua trong lời liên đạo theo lý mua cho mình nhiều tu có xong lời giá sâu mua cứ chia phò và trò chỉ tao tại kế cờ xin tàu sĩ tua cờ lỡ một thái cho nhá la và chẳng tu trò mua chia phò sĩ tua đàn ở dưới đầy chúa của ông mua trò này say của dành sống sĩ chụp phò trò chỗ chúa giờ nhiệt thông lâu đàn ở đầy chúa thầu Here is a photo of one of those boys soldiers. I took this photo in Samtong in 1969. Nia Tong Lower survived and is here with us today. When Laos fell to the communists, I was devastated that we were leaving my friends and co-workers. The U.S. government left them to the communist genocide. I was and still am ashamed of my government for abandoning our allies. The Hmong were especially targeted because they had effectively fought the NVA for many years. They were hunted and killed by the thousands. Chính phủ America cho lấy chế cho cộng trà chỉ rõ tua bạc chế nên hôm nào của chính gia mua cho của cha nó chứ tế chờ tàu cho lấy chế cho mong giờ cho trâu chỉ rõ lo chạp lời vì lấy giờ cho ba bê tí thái nhớ là cổ tế đào lối sông thầu lò lấy giờ cho trâu chậu kia là trong là hạ thế trâu tua tuần tàu xe lạnh. Many others died in the jungle while they were fleeing to Thailand. More were drowned when they crossed the treacherous Mekong River. After months, even years in squalid Thai refugee camps, the Hmong and Lao who had worked for the U.S. government were allowed to immigrate to the USA. Then again, the U.S. government failed the refugees by haphazard resettlement programs. They were farmed out to non-governmental organizations, NGOs. Mỗi xe tua trong cho hà thảo khiết mù đồ thái tế chẳng mua cho bông đi tua thảo lấy khiết là từ đây nắm khỏng thảo tua cho thái tế tua nhỏ hậu trợ dân thân mua cho mong thiết là chùa và tàu và họ lửa ba chính phủ America cô tàu dài lấy tua trong thế hệ nào lỡ chính phủ America chẳng chia lấy tua và năng thân nhỏ và liệt và tế trở lý lúc còn họ bê sành. Some NGOs were better than others. The Hmong who were settled in Sheboygan were among the very lucky ones. Today, only one generation after immigrating to the USA, more than 1,300 Hmong have advanced degrees, with many lawyers and medical doctors within their ranks. Several Hmong have also been elected to local, state, and federal offices. Mỗi cho con họ cô rong đua lì cho mong ở tôi nhớ cho họ sẽ bồi cái nó này giờ ý cho mong mong cơ nó bé bà tia ý tiền thằng một sư sẽ được khía tôi cho tới chợ America nó mua cha lên tới ý xe bé bộ tu mong tao cần tới tia thành xe tao qua cứ chạy đi cho tao qua cứ khám mò là doctor chẳng mua châu lên và mua bánh sử một sĩ tử và nó chữ sáng thiên nó chữ thông tới chợ. If there is a bit of a happy ending to the tragic war in Laos, it is that the Hmong and the Lao are thriving in America.
I knew the Hmong to be independent, hardworking, trustworthy, and loyal. So I should have known they would do well in the USA. Khó và bé bỏ tàu tiền cho rèm bò nhớ là chuột tê nó và tàu bé rong xe là do vì nên cho mong thiê cho là chuột cho cái mua bánh sử nên cho mong giờ cho nên nhẹ cái tư ly nên qua cho xe thêm lòng lồ của bao tiền này yếu và tàu xua giả nhớ là tới chơi America nó của yếu chủ bao tiền đầu vấn đề. In the mountains of China, Vietnam, Thailand, and Laos, the Hmong were historically an isolated and ostracized minority. They did not have a country until they came to the USA. America is the home of the Hmong, and they are a credit to this country. I'm extremely proud of their successes. Thank you. Nhớ tôi cho tao trong họ bề tao xia tuổi cho tê nhớ là tê thay tê theo là trò tê nên giờ chỉ cho nên bơi chờ nhớ từ chúa nên chỉ mua tê mua chờ rồi nó nên tôi sau đó tê chờ America rồi America giờ nên lúc tê chờ thiên này giờ ý lúc bỏ hậu tôi lúc tê chờ nó cũng rong xía chắp lời tao bỏ này cho kế mua bánh sử của này sẽ được cho thank you. Lúc chế lên nô và trên mình ngủ chua ốp hà mình ngủ bê này anh nô nọ giờ in nô rồng nô nọ giờ nô à giờ khi à tan ra cho cú nọ cú chữ là cho đua là chọn chế cho mua nhớ từ hồi nọ này mà nô nọ của Hà Lina cho nên cho tu hơn giờ này gì giờ này giờ này đi lâu là giờ này cứ là giờ nên nhận chính giờ là giờ cho nên tàu cho sẽ được chơi sẽ được cho là cái mua bánh sử cân rồi thế thì lão nào chứ là cho nu nào trên nu nào là tàu cho sẽ được chơi lại số bé khả năng nên cho tu cho nhà chân xài cho vô cho cứ cho ti cho nên cho trả nên dòng xe nên mua vào nên chỉ là giờ nên giờ là giờ nên cứ là giờ nên tu cho nên để cho là cho lúc vào lồng dê lúc rồi khi mong ra với cái sinh lúc tết cho Americano để là dê là do nhớ là một ít chỉ lúc từ giờ chỉ mua lúc tết chờ America rồi mà thế chỉ mua thôi nè cô Hà Linh nó giờ này hơn cho nên lúc nên cho tụi lo tụi giờ này tôi chùa này chỉ là giờ là giờ này chính giờ là này cứ này ti nhớ đầu nó tận tròn nhớ đầu nó nên tôi chùa này vừa bỏ nè mà là lô cơ của Hà Linh nó nên chỉ cho cái mua bánh sử cái uốn nọ chứ nhưng nên bỏ lấy tao uốn là một lần ta chỉ nung nọ nên cho tu cho nhà cho xài cho vô cho cứ cho tê cho sẽ là sinh sự nên tao nên chỉ nên giờ nên nhận giờ 9 giờ cho tí lâu cho tao cho sẽ chạy lại vô chạy công trình mong cho nên uốn mê cả ton tao uốn tao cả nó chỉ ta có mi tốt mi nhỏ có cỡ cha cỡ chế tao đó tới lối giờ mua nọ chứ là cũng chủ nhà Hà Linh nó xem đừng để tết sẽ được bỏ thì giờ này chỉ là này giờ nó nè có thể mua xe nhớ đòi trả lại thế nào giờ mua mấy chân là xanh và mấy chân sông dây và mấy chân và mình sẽ cho sao thì mua cáp tiền lo và cáp tiền dây sông tu PFC và long lo first lieutenant bùa chăng và second lieutenant nhiệt thong lo First Lieutenant Sai Trung Va, Second Lieutenant Song Neng Lao.
ไปปานใส่ Pixie Rose นะ นายก็ช่วงปอก่อนจะตู้เราจะมีหยดละใจนายก็ช่วงปอใหญ่ตัวผู้หนอผู้จื้อเนื้อถิวหรือจะไปจอมพงหรือเตาป้าไปจะในตัวมีหยดจะไปแค่บ้านในเจ้าในตัวมีหยดต้นเชียเก๋หวานมันเพี้ยตัวต่อหมดเก๋ยเส้นยรองเป็นพระเจ้าในเจนึงละใจ
người đại chi nó dễ bây giờ first lieutenant sai chu va first lieutenant sai chu va vậy từ khu tu toàn nhớ là tỷ u tàu ba ô cho rèn bò rồi nó nếu mua phong tu sao tới chợ đa mới cho này cho mình tu mình nhiều thôi cần tới tàu rồi nên ta tới gì để ta cho người trên này là dài để chi làm một tôi coi này second lieutenant trong nén lâu second lieutenant trong nén lâu như tỷ u vậy từ khu tu cho tàu cho rèn bò người tàu ba tế ba chợ kia người tàu cho này cho mình nhiều tôi sau đấy tới chợ nào tôi tàu cần số cần chi giờ tôi luôn lên rồi phải trên là dài chỉ muốn là giờ cho các cái bé giờ các bạn đồng lo hở cho ở đó muốn bé nhau họ nói cầu gì lên bữa bé từ chỉ muốn giờ lúc là trong số vư để là dễ làm bữa chua và lupa number cầu chỉ một giờ senator một sự number cầu ý chỉ một giờ major trong rễ ba number cầu o chỉ bây giờ major và mình sẽ nhớ ra lì nó với cổ bê chỉ bây giờ captain vào bì tôi trả đại lò nó với cổ plau chỉ bây giờ captain Lova nó với cổ chi chỉ bây giờ captain J cổ J xong tu nó với cổ trò chỉ bây giờ PFC và long lâu nó với cổ xà chỉ bây giờ captain sai chu long về tôi cái gì nó với cổ gì chỉ bây giờ captain tua lâu về tôi cái gì nó với nàng gạo chỉ bây giờ lieutenant Bùa Trinh và nó với nàng gạo y chỉ bây giờ second lieutenant Nhật Thông Lào nó với nàng gạo o chỉ bây giờ first lieutenant Sai Chu Va nó với nàng gạo bê
Sẽ bây giờ nó bơ này có plau còn là này bà sen va Sẽ bây giờ lưu thành trong nắng lâu nó với cổ chua bì tôi có đây giờ major và cày vư năm bớ nắng gầu bì sẽ được bớt thì đồ bếp ba của tôi trả đồ phò cái gì muốn nói bây giờ chọn quá già mua tổng quá đây là nhớ hộp lại nào tới sự chọn quá chứ chung mà nhớ tỏ nữa ok hello sẽ được bớt thì luôn
Để là duyên ý này đó. Người ta cá lò đưa thia. Nếu chỗ là cho chú cho tì mù tà ta.